Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi.
Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào.
Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ.
tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền.
Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh. Tiền bạc là năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tiền có đầy đủ cho tất cả mọi người. Tôi càng suy nghĩ tích cực về tiền, tôi càng có nhiều tiền. Trực giác tôi nhạy bén nắm bắt cơ hội tốt. Mọi việc tôi làm đều tạo ra dòng tiền dồi dào. Tiền chảy thông suốt vào và ra trong cuộc sống của tôi. Tôi càng sử dụng tiền vào mục đích lành mạnh và tích cực, tôi càng có nhiều tiền. Mỗi ngày tôi đều gặp quý nhân. Quý nhân mang rất nhiều cơ hội và tài lộc đến cho tôi. Tôi càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Tôi càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Tôi cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện. Vũ trụ đền đáp cho tôi thật xứng đáng, vào đúng thời gian thần thánh.